Kính thưa quý vị, Nguyễn Xuân Nam xin trân trọng kính chào quý vị, và ngày hôm nay chúng tôi mời quý vị theo dõi một câu chuyện cộng đồng liên quan đến vấn đề pháp luật, thưa quý vị, và càng liên quan đến cuộc tranh cử sắp tới trong cái cuộc chạy đua vào nghị viên khu vực 7 thành phố San Jose. Cùng thực hiện chương trình ngày hôm nay với chúng tôi là cô Vân Lê. Xin mời Vân Lê gọi là chào quý vị. Vân Lê kính chào tái ngộ với tất cả khán thính giả của hệ thống Cali Today, và kính chào anh Nam cũng như bà Susanna. Thank you. Thưa quý vị, Vân Lê là ủy viên học khu Eastside Union High School District, nhưng mà cô cũng đang chạy đua cho chức vụ nghị viên khu vực 7 thành phố San Jose của chúng ta cho nhiệm kỳ 4 năm tới, và cuộc tranh đua cho vòng đầu sẽ là tháng 6, vòng thứ hai sẽ là tháng 11 tới. Và một hân hạnh cho chúng tôi được đón luật sư của cô là cô Susanna Hamilton. My pleasure to have you here with our show. Please say hi to the audience right there. Hello, everybody. Thank you for having me, Mr. Nam. I appreciate it. Hello, everybody out there in the Vietnamese. Okay. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng tôi vừa nhận được một lá thư từ văn phòng luật sư Hamilton Law do bà luật sư Susanna Hamilton gửi đến cho Hội đồng thành phố San Jose, gửi đến cho các cơ quan truyền thông San Jose, một lá thư trong tất cả hai phần. Phần thứ nhất là có những complaint, và phần thứ hai có thể sẽ có cái vụ kiện trong thời gian sắp tới liên quan đến nghị viên Nguyễn Tâm, đương nhiệm nghị viên khu vực 7 thành phố San Jose, and cũng là một người tái ứng cử cho chức vụ nghị viên khu vực 7. Maybe you can help us to summarize a little bit for her to understand. Well, he just want to say that this conversation will be wrapped up with a two-part, that we already sent the letter to city council members as well as to media, mainstream media, and the Vietnamese media will be sending out later on this week. And the reason from this letter that he received it, that will be the conversation that we talk today. Okay, the first thing is that people around there will be curious about the content of the letter, right? Mm-hmm. The letter you sent to the city council, the letter you sent to the mainstream media, including the Mercury News and Metro and other newspaper too. Mm-hmm. So, what is the main content of the letter? Sure. Yeah. The main content of the letter was to put San Jose City Council on alert as to Mr. Tom Nguyen's past behaviors, including the fact that he was disbarred as an attorney, and also some of the behaviors and things that he's been engaged in during this campaign, and also in his campaign against my client, Ms. Vân Lê. So I wanted to send this out to City Council to sort of let them know what's going on. It's a very short letter, but I want them to know is this person is sitting on City Council. He's handling affairs for the citizens of this city, and he's got a background that's questionable as well as tactics that are questionable. Mm-hmm. So that's what we're doing. Mm-hmm. Mời bà cô Vân. Bà có nói rằng là cái lá thơ này thì bà đại diện cho Vân Lê. Vân Lê là thân chủ của bà, và bà cũng nói rằng là cái lá thơ này nói về những cái hành động lúc trước của đương nhiệm nghị viên Nguyễn Tâm, về cái vấn đề là ông đã bị rút bằng trong cái vụ kiện lúc trước của thân chủ của ông, và bà sẽ đã gửi những cái lá thơ này ra cho thành phố để cho họ thấy rằng là bên thành phố không có một cái điều lệ gì để mà khiển trách hay phạt những người mà đại diện cho dân cử có những cái hành động mà coi như là không đạo đức với cử tri. Thì đó là lý do mà bà đứng là đại diện cho Vân Lê. Bây giờ anh Nam có thể... So you complain most likely about the ethics of the council member, right? Yes, correct. It was mostly... And as I know, you know,
disbarment is not good at all. No. It's not good at all. No. But it is private life, professional life. His professional life, it doesn't relate to his council member status. Why do you complain for that? Okay, you asked us a very good question. We're talking about someone's character. We're talking about someone who the general public voted for, and I don't know whether or not they looked into his background and his character. We're talking about somebody who was disbarred for a specific reason. Okay, and members of the community can go on to calbar.org and actually read the reasons why Mr. Nguyen was disbarred, and they're very serious. And the bar stated that he concealed evidence. The bar stated that he's had problems regulating client trust accounts and so on and so forth. So why shouldn't the city of San Jose be concerned about that? Why shouldn't we be concerned about somebody who's an attorney, who's a fiduciary, who is handling people's lives, their money, and he's mishandling it? Why shouldn't we worry about that? That was the whole point in sending this letter, is do we know who's on the city council? Okay, Vân. Bà có nói rằng là khi mà một người luật sư mà bị rút bằng thì cái hành động đó rất là nghiêm trọng. Vì khi mà một người luật sư mà giữ tiền đại diện cho thân chủ mà coi như là không có làm đúng với cái chức năng của mình thì người cử tri đã bầu cho người dân cử đó lên thì cũng phải có cái tiếng nói để mà mình cho cộng đồng hội đồng thành phố biết là những cái sự việc này nó không có đạo đức. Và nếu quý vị mà muốn biết thêm về cái sự rút bằng của luật sư Nguyễn Tâm thì quý vị có thể vào trong cái calbar.com để quý vị đọc. Và ngoài ra đó, bà cũng có nói rằng là luật sư Nguyễn Tâm cũng đã làm nhiều việc cũng như là giấu những cái chứng cớ, conceal cái evidence. Vì vậy rất là nghiêm trọng trong cái vụ mà cái lá thơ này bà đã đại diện cho Vân Lê gửi ra cho thành phố. Và Vân Lê cũng muốn nói thêm đó là trước giờ đó thì bên hội đồng thành phố cũng bao che về những cái hành động mà coi như là không đạo đức của đồng nghiệp của trong hội đồng thành phố. Và cái lá thơ này để gửi lên cho hội đồng thành phố để cho cái ủy ban gọi là đạo đức họ sẽ cứu xét lại và có thể họ ra một cái policy, một cái điều luật để mà làm gương và cũng như là để cho những người dân cử sau này họ phải có một cái clean record, coi như là một cái những việc làm của họ phải được trong sạch để mà được vào trong cái chức vụ dân cử đó. Thì cái điều mà mong muốn của Vân Lê ở đây là hội đồng thành phố họ chưa bao giờ nghĩ đến hay là họ không có nghĩ đến về những cái hình phạt mà cái người đồng nghiệp của họ làm những cái việc như vậy để mà đã bị mất bằng đại diện cho thân chủ của họ. Mặc dù bà có nói rằng là hai cái việc nó anh Nam có hỏi là hai cái việc này nó cũng không có giống nhau tại vì nó không liên hệ đến nhau. Nhưng mà cái liên hệ ở đây đó là bà đại diện cho Vân Lê và Vân Lê bị đương nhiệm nghị viên Nguyễn Tâm chụp mũ Vân Lê là Việt Cộng. Vì vậy đây là một cái sự kiện rất là lớn đến với gia đình Vân Lê. We are not talking about that yet. Yeah, we are not talking about that yet. Right. But, thành ra là đó là cái vấn đề là bà có cái sự đại diện đó trong cái lá thơ này. But if you don't run for City Council District 7, if you don't run, do you file a complaint? Yes, I will. I will file a complaint because I live in District 7. Even though if I don't run, I think that as a citizen, we need to voice our opinion. We are in a democrat country. We are in United States. We are not in Vietnam. We cannot get corrupted. The power cannot corrupted. The abuse the power of the elected official.
So I think this is a time that we need to get our voice heard as a citizen, even though if I don't run. But I could not take somebody that, accusing me, libel me, slander me as a communist. Đó là lý do mà tại sao mà Vân Lê cũng muốn nói đó là mặc dù anh Nam có hỏi Vân Lê là nếu Vân Lê không ra tranh cử thì Vân Lê có thưa kiện cái vụ này hay không, hay là tiến tới cái lá thơ này với lại hội đồng đạo đức hay không, thì Vân Lê nói là Vân Lê cũng sẽ làm. Mặc dù là Vân Lê là một người cử tri hay là một người cư dân trong thành phố San Jose, Vân Lê cũng không chấp nhận được những cái hành động vô đạo đức của một người đại diện cho cộng đồng Việt Nam cũng như cho cử tri đơn vị 7 này. Vì Vân Lê là một người cư dân, Vân Lê đã bỏ đất nước Việt Nam ra đến đất nước Mỹ này vì Vân Lê yêu chuộng, Vân Lê chấp nhận với cái sự tự do và dân chủ, trong khi đó đất nước Việt Nam không có. Vì vậy Vân Lê không thể nào chấp nhận một người mà dùng cái quyền lực của mình để mà chụp mũ những người khác. Okay, you are her legal counsel. Okay, you are her lawyer. Yes. Okay. So what action do you want the city council to take against Tâm Nguyễn? Oh, that's a good question. Well, what I would love for the city council to do is to censure, to do an ethics investigation into Mr. Nguyen, to find out what he's doing in terms of how he's running his campaign right now. Is he running it ethically? Is he obeying all the rules of the campaign campaign rules that San Jose has set up? So, yeah, we need. We would like the city council to sort of pay attention to who they're dealing with, who are their pair. And it's Mr. Nguyen. He's part of city council. So we're hoping that the city does pay attention to our letter. We're hoping that they do take it seriously, because I think it's a serious matter. Yeah. And I wanted to mention something that you said earlier, if I may. Yeah. You said that he's a private citizen. He's why should we do anything because he's got disbarred? That's his life. That's his profession. Well, we're regulated by the California Bar Association. I'm privileged that this state allows me to be an attorney, and we are regulated by them. We have a public record with them, so it's not private life. He's a public fiduciary. He's an officer of the court. That is regulated by the California Bar Association. So it's not his private life. He represents the public, and the public's concern, and the Cal Bar is concerned with the public. So. Okay, but thì bà có nói rằng là cái lá thơ này đó là với mục đích là để cho hội đồng thành phố xem duyệt lại những cái hành động và có thể là tìm ra những cái điều luật để mà trừng phạt những vị dân cử mà không có đạo đức, có những hành động không đạo đức, và cũng như là để xem xét lại cái người dân cử này có đi theo và làm đúng với cái chức năng của mình hay không. Vì là một người đại diện cho cử tri thì ông ta cũng sẽ ra tranh cử, và ông có đi đúng với cái đường lối mà bên hội đồng đạo đức đã chỉ ra cho những người mà ra tranh cử hay không. Và bà có nói thêm đó là bà cũng là một người luật sư, và bà cũng là một người đại diện cho public, là cũng là đại diện cho mọi người, cộng đồng. Thì cái trách nhiệm mà fiduciary là bà nghĩ rằng là luật sư Tâm cũng phải có cái trách nhiệm đó với cộng đồng, với public. Thành ra ông phải làm đúng với cái chức năng của ông. Okay. A lot of lawyers are elected officials, right? A lot of lawyers are elected officials, right? Were there any presidents like Mr. Tâm Nguyễn before? Were there any presidents happened before? Yeah. Precedents in terms of disbarment and council member, elected official, and something like that? Well, that's a good question. I actually haven't done the research, but I think your question is,
has there been a situation where someone, as Mr. Nguyen, was disbarred and then elected? Well, as we know, in this country, we have elected officials that really have no business being elected, but they are. So it's really the will of the people. And Mr. Nguyen was elected by the people of District 7. Maybe they didn't know everything about him. I don't know at this point. But I'm sure that there's been plenty of disbarred attorneys that went on to be in politics, among other people. As I know, until the voters trusted in him, voted for him, he officially can be an elected official, right? But actually, the disbar incident took place before he got elected. And I think the whole lawsuit was involved, and finally the church would disbar him in 2017. So because it's taking a long time. The process. For the lawyer, right? Okay. Right. Yes. But based on your research, is there any ordinance regulating the ethics of a council member in our city? Yes, there are ethics. Did he actually violate any ordinance? Well, see, the thing about it is, based on my research, ethics complaint to be filed against a city council person is done by the other city council. It's not something that I can do through the city, or a private citizen can do through the city. We have to sue him in regular civil court. So it's a determination that needs to be made by the appropriate body in the city. And they have to investigate. Obviously, look, it's due process. We make these allegations. We bring this to the table, to the city council. It's now up to city council to do their own investigation and to find out if our allegations will hold water. Okay. Will take. All right. Okay. I think that up to now, all the city council members right now, they got your letter. Do you know any first reaction? No. Not at all? No. And things like this probably won't get an instant reaction. I think that it'll fester a little bit and go through a couple of reads and go through some departments, and then they'll read it and they'll talk about it. But it's a process that'll take time. Okay. Yeah. And all the media, mainstream media, they got your letter too, I think so. Yes. Do they call you for interview, something like that, to know more about this? He's very fast over here. Not yet, because we just started this entire process. So I expect that we'll be hearing from people in the next couple of weeks. So I'm happy we are the first. Okay. We're happy you're the first, so that's a good thing. Vân Lê muốn tóm tắt thêm một phần là hồi nãy anh Nam có hỏi rằng là trước giờ có một người luật sư nào mà bị mất bằng mà là một người dân cử hay không, thì bà có trả lời rằng là bà cũng không có làm cái research, tìm hiểu về đó, nhưng mà bà biết rằng là chắc cũng có trong cái thời gian mà mình không biết. Nhưng mà cái chuyện mà xảy ra, cái vụ mà mất bằng của luật sư Tâm đây xảy ra trước khi ông được chọn vào chức vụ nghị viên đơn vị 7. Nhưng mà cái thời gian mà cái người mà thân chủ họ đưa ông ra tòa sẽ mất rất là nhiều thời gian, cho tới khi 2017 là cái lúc mà tòa ra cái lệnh là rút bằng của ông. Ngoài ra anh Nam cũng có hỏi thêm là có những cái dự luật gì mà trong cái thành phố mà để mà họ cũng như là họ phạt censure cái người đồng viện của mình hay không. Thì Vân Lê cũng như là bà bên ban vận động của Vân Lê cũng như là bà luật sư Susanna Hamilton cũng đã làm một cái tìm hiểu là chỉ có những người đồng viện mới đem cái vụ trừng phạt này lên trên hội đồng thành phố. Vì vậy cái lá thơ của bà Susanna Hamilton này sẽ giúp cho hội đồng thành phố sẽ xem xét lại, và cũng như là cho báo chí Mỹ Việt sẽ đánh giá lại những cái policy, những cái điều luật mà trong thành phố San Jose
đã có thể là phải điều chỉnh lại để cho nó hợp thức hơn hay là cho nó hoàn hảo hơn. Tại vì hiện giờ một người private citizen cũng như là một người cư dân ở trong thành phố San Jose không thể nào mà đem cái vụ kiện mà một người mà dân cử không vô đạo đức để mà đem lên trên hội đồng thành phố thì họ sẽ không có chấp nhận. Chỉ có đồng viện của họ, có nghĩa là nghị viên khác họ có thể làm được, nhưng mà bên một người cư dân không thể làm chuyện đó. Kính thưa quý vị, chắc có lẽ một vài ngày nữa thôi, thưa quý vị, nhiều cái cơ quan truyền thông Mỹ Việt sẽ bàn nhiều vấn đề này, và chắc là trong dư luận cũng sẽ bàn nhiều vấn đề này, bởi vì câu chuyện chắc chưa dừng lại ở đây. Hồi nãy cô Vân có nói đến cái nội dung nữa trong cái lá thư này là luật sư của cô và của cô cũng có cái ý định là kiện nghị viên Nguyễn Tâm về cái tội defamation, cái tội mạ lị, chụp mũ Vân Lê. Yeah. I just talked to her that you and her has a plan to file a legal lawsuit against Tâm Nguyễn. Yes. Because of the defamation. Okay. Yes. So can you talk about a little bit about that? Sure. Yeah. Our lawsuit against Mr. Nguyen and some other actors, other people that are supportive of him, Mr. Nguyen is going around the community as well as publishing false information about our client, and it's defamatory. He shouldn't say it. It's not the truth. And he keeps disseminating information and calling her a communist, among other things. He's painting her in a false light, which is not right. And he needs to be sued for that. And he won't stop. And he is familiar with lawsuits. He's done this before. That's his thing. He's been involved in lawsuits. He's been sued before for calling other people communist, among other things. He sued before as well. He sued other people before for calling him a communist, including a former client of mine. So basically, that's the gist of the lawsuit, is to bring this to justice. Did you file the lawsuit yet? We will be filing the lawsuit. You? Yes. Will be? Will be. Next week. Next week. Như vậy thì mời cô Diệp. Dạ, bà có nói rằng là bà đại diện cho Vân Lê một cái dự kiện quan trọng là vì đương nhiệm nghị viên Nguyễn Tâm đã chụp mũ Vân Lê trong cái buổi mà thông cáo báo chí vào ngày 22 tháng 7 2017 tại Trung tâm Sinh hoạt Cộng đồng. Và trong cái lá thơ này thì có nhấn mạnh rằng là những cái tờ truyền đơn của bên luật sư Nguyễn Tâm đã đưa ra cho cộng đồng biết là Vân Lê Vân Lê là chụp mũ bên Cộng sản. Vì vậy bà cũng có nói rằng là ông luật sư Nguyễn Tâm cũng đã biết những cái thể thức khi mà ông thưa kiện lúc trước với những người trước. Như Vân Lê cũng biết là có vụ kiện lúc trước cách đây cũng gần 10 năm rồi, hơn 10 năm rồi, phải không anh Nam? Là giữa ông Đỗ Văn Trọn và luật sư Nguyễn Tâm. Và ông cũng đã thưa kiện rất là nhiều người vì vấn đề chụp mũ, hay là người ta thưa kiện lại ông về vấn đề chụp mũ Cộng sản. Và lần này thì bà đại diện cho Vân Lê trước tòa vào tuần tới là sẽ thưa kiện ông Tâm về cái vụ ông chụp mũ Vân Lê bên phía Cộng sản. But the first thing is that you said that Mr. Tâm Nguyen label you as a communist or communist sympathizer, yeah. Right? Thân cộng hay là you can quote the correct sentence from him. You can have the quote. Well, may I? Yes, go ahead. It's in his publications. His publication is pretty clear that he's been disseminating. There is a flyer that clearly states that he's accusing and or quite frankly calling her a communist.
It's obvious. It's On, right there on in plain. paper, you mean? Yes, on in print paper. also? Yeah. On paper, and on- he's also also. said it. So He also said it? yeah, and he knows it. Yeah. In the he press knows it. conference, yeah. Yeah. Bà có nói thêm á, Yeah. là trong cái truyền đơn mà bên đương nhiệm nghị viên Nguyễn Tâm đã lấy cái hình của Vân Lê sẽ chuyển lên cho quý vị thấy sau, vừa cái hình Vân Lê và đóng cọc trong cái lá thơ đó có cái lá thơ của bên thành phố Milpitas, và lấy cái lá thơ của Vân Lê gửi lên cho hội đồng thành phố, và những người mà đã chống đối với cái nghị quyết 3.8 đó là những người mà theo bên phía Cộng sản cũng như là thân Cộng. Vì vậy những cái information, những cái chi tiết đó đã có ở trong cái YouTube, ở trong cái press conference, trong thông cáo báo chí, và Vân Lê cũng đã ra cái thông cáo báo chí vào 15 tháng 8 2017 để Vân Lê phản bác lại là tại sao Vân Lê không có chấp nhận cái việc chụp mũ này. Based on what you know for sure that Mr. Tham Nguyen is the author, is the writer of that flyer. Based on the flyer, right? The flyer we got. Listen, Mr. Nguyen used to be an attorney, and he knows damn well, excuse my language, that if you republish something defamatory, you're going to be held liable for that. He can't pass the buck. He can't say, I didn't write it. He can't say, oh, this is not from me. He's using it, and he's using it for his agenda, and he can't turn around and say someone else did it. No, you're not allowed to publish defamatory statements, even if you didn't write them. Okay. He knows that. He used to be a paperman. Yeah, thank you. Yeah. Bà có nói rằng là ông Tâm là một luật sư, thì ông cũng đã biết khi mà ông gửi ra những dưới mọi hình thức là những cái lá thơ, những cái flyer, những cái đơn, những cái biểu dương đó, thì ông hiểu rõ là cái cách thức như thế nào về khi ông chụp mũ. Và Vân Lê đã biết và đã nói với mọi người đó là trong cái YouTube của luật sư Nguyễn Tâm đã có cái hình, và ông đã làm cái thông cáo báo chí cho cử tri đơn vị 7 vào ngày 22 tháng 7 2017, mà thực ra Vân Lê nghĩ trong đó không có bao nhiêu người là cử tri đơn vị 7, nhưng mà ông đã gửi ra cho mọi người cái thông cáo báo chí đó, và ông đã có cái hình của Vân Lê để ở trên cái slide, và cái tấm truyền đơn đã được trải ra, gửi ra cho mọi người. Thì đó là những cái dự kiện mà Vân Lê, bà đại diện luật sư của Vân Lê sẽ cho quý vị biết. Thưa quý vị, chúng tôi đang phỏng vấn bà Susanna Hamilton, luật sư của cô Vân Lê và ứng cử viên Vân Lê trong cái vụ mà gửi có thể kiện luật sư Nguyễn Tâm, bà nói trong tuần tới. Và trong cái cuộc phỏng vấn này chúng tôi xin thưa một lần nữa, chúng tôi theo đuổi một cái nền báo chí fair and equal opportunity for everybody. Yes. If Mr. Tâm Nguyen want to have on the talk show with us, you are welcome. Okay? Yes. And his lawyer want to be on the talk show with us Right. about this issue, they are welcome too. Come Okay? on over. Okay. Thế thì có cái điều này trong cái in the letter, Yes. in your letter, on the top part, I read it. You say Mrs. Vân Lê is a private citizen At the present moment, yes. at the present moment. Yes. And but when she signed, you know, the letter to the city council, she wrote that she's a community activist. So if she's a community activist, she's a public figure. Not necessarily. Not necessarily. Well, there are famous community activists that are famous and that they're out in the public and people know them, but there are hundreds of community activists who people don't know. For sure that she's an elected official. She's trustee for the Union High School District. Okay. So, okay, he's got a good point. An elected official must Right. be a public figure, right? Well, not must be, but I mean, yes, she is an elected official in some other capacity, but as it relates to
San Jose and San Jose City Council, I said she was a private citizen as it relates to that. She's not city council yet. But she's an elected official, right? Right. She is an elected official. Okay. So We're playing with words and semantics, but no, you're okay. correct. You're But correct. if she is an elected official, Yes. she's exposed to criticism, public criticism, right? Yes. Absolutely. And So this is, and the flyer is considered to be a public opinion. okay. He has a good point, but here's where I'm going to say defamation is not opinion. You don't have a right to say, I don't have a right to tell Vaughn, you're a murderer. You murdered 5 people yesterday. That's my opinion. I don't have a right to say that. I don't have a right to make up a fact and call it my opinion. That's, he can have his opinions. He can have his opinions about her policies. He can have his opinions, but he's not entitled to lie, and he's not entitled to defame her. That's not an opinion. That's not protected. So you mean that you have a very good, strong, standing legal ground to file a lawsuit against him? Mr. Tam Nguyen knows that I've sued him, and he's been sued, and he's sued my clients many times. He knows exactly what's going on here, and he knows exactly what's coming, and he's ready for it. He is not a stranger to lawsuits. So. Okay. Tôi nghĩ anh Nam nên dịch cái đoạn đó cho nghĩ cái đó hơi quan trọng hơn, cái đó quan trọng. Okay. Thưa quý vị, thì trong cái lá thư của văn phòng luật sư Susanna Hamilton gửi đến cho báo chí, trong đó có nhật báo Cali Today đó, thì trong đó có nhiều cái nội dung mà ngày mai đó chúng tôi có một ký giả, có một cái editor, legal issue editor sẽ conduct một interview riêng với bà Susanna Hamilton để quý vị có thể nhìn sâu hơn về cái vấn đề kiện tụng lần này và cái vụ án này. Riêng trong cuộc hôm nay thì chúng tôi phỏng vấn bằng song ngữ với cô Vân Lê, với bà Susanna Hamilton, với chúng tôi để đề cập về cái vấn đề chung thôi, cái đề tài chung thôi. Thì trong đó cái hồi nãy chúng ta nói cái phần đầu đó là cô Vân Lê dịch rồi đó, thì phần đầu nói đến cái chuyện á là những cái việc mà hành vi đạo đức của nghị viên Nguyễn Tâm, nói đến cái vấn đề những cái luật lệ của thành phố, những cái nhân vật công chúng này nọ. Nhưng cái phần trong lúc đó cô Vân Lê có nói một ý nữa là sẽ kiện nghị viên Nguyễn Tâm, mà bà luật sư nói rằng là tuần tới sẽ chính thức nộp cái đơn kiện. Và thứ hai đó, kiện về tội gì? Là tội là mạ lị và phỉ báng, chụp mũ. Thì tôi mới đặt vấn đề như thế này. Bà nói là cô Vân Lê là người private citizen, một cư dân bình thường. Nhưng mà tôi thấy trên cái flyer đó, trong cái đơn ký của cô Vân Lê gửi cho Hội đồng thành phố San Jose phản đối cái nghị quyết 3.8 á, thì cô Vân Lê ở dưới này là Vân Lê Community Activist. Thì khi mà cô là Community Activist á, thì cô đã trở thành một public figure. Thì bà nói không hẳn. Thì tôi nói cái thứ hai như vậy đó, thì cô Vân Lê ngoài cái Community Activist như cô tự nhận, cô còn có cái fact rõ ràng nữa là cô là ủy viên giáo dục, là vị dân cử. Mà dân cử sẽ đứng trước cái là một vị mà nhân vật công chúng, thì có thể đứng trước sự phê phán dư luận. Thì cái flyer của cô mà liên quan với đề này đó, liên quan đến chụp mũ cái kiện tụng này, thì ý kiến họ phê phán một cái nhân vật công chúng thì có tội gì? Thì bà giải thích là bà nói là luật sư Tâm trước đây và nghị viên Tâm bây giờ thì quen thuộc kiện tụng quá rồi, và những vấn đề này bà đã từng gặp nhiều lần trong một tòa án này, trong vấn đề này thì anh ta biết cái điều gì. Thì và bà vẫn cho rằng thì cái chuyện đó thì ngày mai chúng ta mới thưa là chúng tôi sẽ không có rành về luật lắm, nhưng mà thứ nhất là chúng tôi sẽ có một cuộc phỏng vấn riêng bằng tiếng Mỹ giữa ký giả về pháp lý của chúng tôi với bà luật sư để đào sâu hơn về cái vấn đề luật lệ, để chúng ta biết được cái để chi đó, biết để tránh, thưa quý vị.
biết để tránh, bởi vì nhiều lúc chúng ta bà nói câu một vài ví dụ hay lắm. Anh nói một điều sai trật, nói láo, chụp mũ người khác, nhưng mà hay là phát tán tài liệu đó, chứ không phải là mình nói. Đúng rồi, mình không cần phải nói. Không phải nói không, mà mình không phải là mình viết. Mà mình phát tán tài liệu đó mình có tội. Cho nên sở dĩ chúng tôi làm cái chuyện này đó là chúng tôi cũng có nghĩ đến đó, là trong cộng đồng người Việt chúng ta, nhất là trên các diễn đàn điện tử, dễ vấp phải trường hợp này. Yeah. Cho nên chúng ta có thể bị kiện tụng như chơi. Cho nên chúng tôi muốn đào sâu trường hợp này chút xíu để chúng ta học để mà tránh đi những cái vấn đề rủi ro pháp lý. Ok. Dạ, nhưng mà anh Nam hồi nãy bà có nói trên cái phương diện là opinion, phải không? Dạ. Nó opinion và fact. Và fact. Thì đối với Vân Lê nghĩ đó là bà cũng nói đó, bà cũng là một người luật sư, và luật sư Tâm cũng là một người luật sư đã biết về những cái dự kiện và biết về những cái hình thức nào khi mà đi thưa kiện. Thực ra thì Vân Lê không biết nhiều, nhưng mà cũng là một cái bài học cho Vân Lê và cho tất cả mọi người, họ nhìn vào cái case này. Và cái vụ kiện này sẽ được mời tất cả quý vị đến với Santa Clara County Superior Court tại 191 North First Street, San Jose vào ngày thứ Năm 15 tháng 2, February 15, lúc 11 giờ sáng. Sẽ có một cái cuộc họp báo có Vân Lê và bà luật sư cũng như ban vận động của Vân Lê tại trước tòa để mà filing cái lawsuit này, cũng như là để mà đem cái vụ kiện này ra filing. But what you expect for the outcome of the lawsuit? We ask for a judgment in our favor. Okay. And when we talk about lawsuit, we talk about damage and Right. So, in other words, I think what you're asking is, what are we asking for damages? And at this point, we haven't really ascertained that. And that'll obviously be in the complaint once we filed, and we may leave it up to the jury. You never know, or up to the judge, and to ask, to evaluate and ascertain how damaged my client was. So. Okay. And I also want to ask a little bit more sure. in terms of the process of the lawsuit. Probably take a while. Yes. And it's true, maybe guys. maybe 2 or 3 years, right? It doesn't 2 or 3 years. He knows. Yes. Yes. Vân Lê You're có nói correct. là một cái vụ kiện thôi, có khi mất cũng cả 1-2 năm mà quý vị. Nhưng mà Vân Lê nghĩ rằng là lần này là cái vụ kiện này nó rất là nóng hổi trong cái cộng đồng của chúng ta, và để cho cộng đồng chúng ta nhìn vào thật sự cái người đại diện của chúng ta như thế nào, phải có những hành động gì, và những người đại diện của chúng ta cần có những cái đức tính gì để mà đại diện cho cộng đồng. Cũng như Vân Lê, khi Vân Lê ra tranh cử lần này, Vân Lê muốn đem lại cái danh dự và niềm tin cũng như là sự hãnh diện cho cộng đồng chung, cũng như cộng đồng của cử tri, cư dân đơn vị 7 và cộng đồng Việt Nam tị nạn cộng sản. Nhưng mà cái điều mà Vân Lê cũng muốn nói ở đây đó là cái vụ kiện này nó cũng sẽ rất là lâu, nhưng mà Vân Lê nghĩ rằng là cái vụ kiện này giữa bà Susanna Hamilton, bà đã có kinh nghiệm trong cái vụ kiện những lần trước với ông Đỗ Văn Trọn và luật sư Tâm rồi, thành ra bà cũng đã có kinh nghiệm và bà cũng sẽ làm việc sát với lại văn phòng bên vận động Vân Lê. You know a lot, right? Even she is the first time, she appeared on our program, on our show in front of you guys. But actually, she's really famous in the community, right? A lot of people know you, especially, she represents for some clients, Vietnamese clients before, right? Many. If possible, you can tell some popular case you represent and you win. Well, it's really difficult because really there's never any winning. I also I'm a family lawyer and I do civil litigation as well. So in family law, I've represented many Vietnamese people in family law cases, and there's no winning in that. In civil court, obviously I have represented Do Ventron, Vientel Media, and
against Mr. Tom Nguyen, and Mr. Tom Nguyen has also sued VN Media and Mr. Do Van Tron. So I represented that. Him and against Mr. Nguyen and also defending him. And many other figures in this community, but I can't think off the top of my head. Okay. Maybe not anybody, I don't know anybody famous, but... Yeah. She's famous. She's famous she's going to be the most famous one I'll represent. It's going to be Susanna is most of the time when we have a lawsuit, yes, the other side brought the lawsuit in, and the defendant could counter back. Yes. Okay. Yeah. Okay. Thưa quý vị, là hôm nay chỉ là một cái buổi chắc là quý vị sẽ nghe trong cuộc họp báo sắp tới vào ngày 15 Tây và lúc 11 giờ tại 191 Nốt đường số 1. Khi mà bà luật sư Susanna Hamilton cùng với cô Vân Lê cùng ban này vận động sẽ chính thức nộp đơn kiện. Nghị viên Nguyễn Tâm và sẽ mở họp báo ngay đó, thì chúng tôi sẽ có mặt ở đó để đưa tin cho quý vị. Và ngày mai chúng tôi sẽ có một cuộc nói chuyện sâu về vấn đề pháp lý về vấn đề này với bà Susan bằng tiếng Mỹ, để cho quý vị có thể theo dõi vụ kiện rõ ràng hơn và chúng ta có thể học những bài học kinh nghiệm để tránh những vấp váp trong đời sống của riêng mình. Là trước khi kết thúc vấn đề này thì chúng tôi thưa một lần nữa, chúng tôi cố gắng giữ vai trò bình đẳng trong cơ hội và công bằng đối với các ứng cử viên, đối với mọi người. Cho nếu nghị viên Nguyễn Tâm và luật sư của anh muốn được xuất hiện trên chương trình này để giải bày những ý kiến của mình trước những cái câu nói của luật sư Susanna Hamilton và cô Vân Lê, thì luật sư nghị viên Tâm và luật sư của anh cũng được hoan nghênh. Xin trân trọng cảm chào quý vị. Okay, it's my pleasure to have you in my show. Thank you for having me. And say something before you say goodbye. Something. Well, sure. I first want to say to the beautiful Vietnamese community, it's always been a pleasure. It's a pleasure, first of all, to work for this lady and to be on her campaign. She's really, truly an inspiration for me, and I'm honored to work for her. This is my first candidate. This is the first time that I represent a candidate in politics. I'm a political junkie and I'm also a political animal. I'm very involved in politics. I try to get involved in grassroots and things like that. And it's my pleasure to represent her, and I believe in justice and fairness, and I believe that she deserves her day in court. And and the good people deserve to know who she really is and how wonderful she is to this community. Thank you so much for your time. Thank you, Mr. And thank you so much. Vân, you say something before? Dạ, thì trước hết thì Vân Lê cảm ơn anh Nguyễn Xuân Nam đã cho Vân Lê lên đây để nói chuyện với tất cả quý vị về những việc đã xảy ra với Vân Lê cũng như cái vụ kiện này. Cái điều mong muốn của Vân Lê đem đây là Vân Lê yêu cầu tất cả quý vị nhìn rõ và những cái dự kiện đã xảy ra để chúng ta không vấp phải một cái lỗi lầm lần nữa trong tất cả những cái diễn tiến sắp tới trong lần tranh cử tới, hay là trong cộng đồng chúng ta. Đừng để những chuyện mà chụp mũ làm việc cộng làm nản lòng những người mà đã đấu tranh, những người đã lúc nào cũng có một tấm lòng với cộng đồng. Người ta sẽ nản, người ta sẽ không đến với cộng đồng nữa. Và Vân hy vọng rằng là cái vụ kiện này sẽ làm cho mọi người sẽ coi như là thức tỉnh lại và sẽ hiểu rõ hơn về cái khi mà người ta chụp mũ mình phải có cái tiếng nói hay không. Và cũng như Vân Lê cũng nói lên tiếng nói đây, trong hội đồng thành phố chúng ta phải có những cái dự luật để mà chúng ta có cái tiếng nói của người dân, để mà bảo vệ cái tiếng nói của người dân, chứ không phải rằng là chỉ có là hội đồng thành phố họ chỉ làm việc với họ không mà họ không có cái tiếng nói của người dân. Vì vậy Vân Lê hy vọng rằng là quý vị hiểu Vân Lê hơn và ủng hộ cho Vân Lê để Vân Lê tiếp tục một cái hoài bão là phục vụ cộng đồng. Đó là cái điều mơ ước của Vân Lê và xin cảm ơn tất cả quý vị. Xin chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong lần tới.